Xin kính chào quý bà con, cô bác và các bạn đang theo dõi bản tin thế giới cập nhật. Ngay bây giờ, Phú Lâm mời quý bà con cô bác cùng đến với diễn biến nóng được cả thế giới dõi theo. Ông Trump chốt sổ thảm kịch 3.000 năm. Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố Israel đã chấp nhận ranh giới rút quân ban đầu tại Gaza, mở đường cho lệnh ngừng bắn ngay lập tức và trao đổi tù binh. Dấu hiệu cho thấy thảm kịch kéo dài 3.000 năm có thể sắp sửa khép lại. Trong bài đăng trên mạng xã hội Truth Social, tối 4 tháng 10 theo giờ Mỹ, ông Trump viết rằng sau quá trình đàm phán, Israel đã đồng ý với giới tuyến mà Washington đưa ra. Và nếu mọi thứ diễn ra như thông báo, con tin sẽ được trao trả. Lệnh ngừng bắn có hiệu lực và bước rút quân tiếp theo sẽ bắt đầu. Thỏa thuận được mô tả như con cá lội ngược dòng giữa cơn lũ lộn xộn, tưởng chừng không thể. Nhưng nhờ sức đẩy của ngoại giao và áp lực, một phần cuộc chơi đã chuyển hướng. Khi Hamas xác nhận sẵn sàng, các bước trao đổi con tin và tù nhân bắt đầu ngay lập tức. Sự kiện này được mô tả bởi ông Trump bằng lời lấp lửng, hãy chờ xem điều gì sắp tới. Như người đi biển căng buồm chờ gió đổi chiều. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu xác nhận đã chỉ đạo phái đoàn đàm phán đến Ai Cập để hoàn tất chi tiết kỹ thuật, hy vọng giới hạn tiến trình trong vài ngày. Ông Netanyahu nói ông cảm ơn Tổng thống Trump về hỗ trợ an ninh và ngoại giao, kể cả việc triển khai lực lượng hỗ trợ theo lời khẳng định của Nhà Trắng, và ca ngợi chiến thắng đã đạt được trên nhiều mặt trận. Lời nói của ông vang như tiếng trống trên đồng lầy, hào nhoáng cho kẻ cầm quyền, châm chọc cho kẻ chịu trận. Ai Cập, Qatar và các bên trung gian khác tiếp tục làm việc để bó buộc thỏa thuận. Phía Mỹ đã cử đặc phái viên và đại diện để hoàn tất các điều khoản trao trả con tin. Con rể của Tổng thống và đặc phái viên Trung Đông đã lên đường đến Cairo để soạn thảo bước cuối. Việc này diễn ra giữa lúc báo cáo cho thấy các cuộc tấn công vẫn tiếp diễn ở một số địa phương. Nhắc không phải lúc nào cũng chặn được viên đạn trên thực địa. Ở Gaza, tiếng súng và tiếng khóc vẫn còn vọng lại. Các nhân viên y tế báo cáo đợt không kích mới gây thương vong dù lệnh ngừng bắn được loan báo. Truyền thông Israel cho biết đã chỉ đạo giảm cường độ ở một số khu vực, nhưng quân đội vẫn được lệnh sẵn sàng cho mọi kịch bản. Tình hình vì thế trông như cánh đồng trước bão, nhiều người đang gom rơm chu đáo, nhưng bão vẫn chưa rõ hướng. Hamas được cho là đã chấp thuận một phần kế hoạch 20 điểm của Washington sau khi Mỹ đặt thời hạn chót. Nhóm này đồng ý bước vào đàm phán qua trung gian và bàn giao quản lý Gaza cho một cơ quan độc lập tạm thời, nhưng không cam kết giải trừ hoàn toàn lực lượng vũ trang, khiến thỏa thuận giống như con tôm chui vào lưới, chưa biết có bị buộc chặt hay sẽ chui ra được lúc nào. Liên Hợp Quốc và các tổ chức nhân đạo cảnh báo rằng không có nơi nào thực sự an toàn cho dân thường Gaza. Vùng an toàn phía Nam nhiều khi chỉ là lời hứa trên giấy, còn thực tế vẫn đầy mảnh vỡ. Người phát ngôn UNICEF mô tả các trường học, nơi trú ẩn tạm thời, thường xuyên biến thành đống đổ nát.